Năm 2022, Trung Quốc, quốc gia nổi tiếng với hệ thống theo dõi toàn dân, bắt đầu ban hành rộng rãi căn cước điện tử sau 4 năm thử nghiệm. Cuối năm 2023, Quốc hội Việt Nam cũng thông qua luật căn cước mới, trong đó sẽ phát hành chính thức căn cước điện tử. Vậy thì căn cước điện tử là cái gì? Liệu chính quyền có quyền thu thập dữ liệu cá nhân của bạn hay không? Và bạn có quyền kiểm soát thông tin riêng tư của mình hay không? Sau đây là 4 vấn đề bạn nên quan tâm. Hàng loạt dịch vụ sẽ yêu cầu căn cước điện tử. Căn cước điện tử là loại giấy tờ mới được quy định trong luật căn cước, sẽ có hiệu lực từ tháng 7 năm 2024. Căn cước điện tử sẽ được tạo bằng tài khoản định danh điện tử của bạn và rất có thể là một căn cước dạng số ngay trên ứng dụng VNeID của Bộ Công an. Theo đó, bạn không chỉ sử dụng căn cước điện tử trong thủ tục hành chính mà còn dùng chiếc thẻ này cho các hoạt động khác của đời sống. Ngay sau đó, Bộ Công an đã soạn dự thảo nghị định về định danh và xác thực điện tử, trong đó đề nghị rằng bạn có thể dùng căn cước điện tử để xác thực danh tính của mình. Xác thực điện tử sẽ mang đến rất nhiều điều tiện lợi, ví dụ như bạn có thể mở tài khoản ngân hàng trong tích tắc mà không cần phải mất thời gian đến trụ sở ngân hàng. Điều này được thực hiện bằng cách Bộ Công an sẽ cho phép ngân hàng xác thực danh tính thông qua việc đối chiếu, trích xuất dữ liệu của bạn từ cơ sở dữ liệu căn cước của Bộ Công an. Bộ Công an đang muốn người dân sử dụng dịch vụ xác thực danh tính điện tử nhiều nhất có thể, ví dụ như mua hàng online, thuê khách sạn, mua vé máy bay, mua SIM điện thoại, mở tài khoản mạng xã hội. Mô hình này gần giống với căn cước điện tử của Trung Quốc. Vấn đề thứ hai, trả phí để xác thực danh tính. Theo dự thảo nghị định về định danh và xác thực điện tử, bạn sẽ phải trả phí để sử dụng dịch vụ xác thực điện tử. Điều này có nghĩa là mỗi lần bạn sử dụng chức năng xác thực danh tính trên điện thoại để mở tài khoản ngân hàng, đăng ký tài khoản mạng xã hội hay thanh toán điện tử, thì bạn hoặc bên cung cấp dịch vụ phải trả một khoản phí nhất định theo dịch vụ xác thực điện tử. Như đã nói trong vấn đề đầu tiên, trong tương lai, xác thực điện tử có thể sẽ là việc bạn sẽ phải làm hàng ngày cho các giao dịch của mình. Số tiền thu được từ dịch vụ xác thực điện tử có thể sẽ rất lớn, do Việt Nam đang phát triển mạnh mẽ về thanh toán điện tử. Giá trị giao dịch thanh toán điện tử năm 2021 đã lên đến 15 tỷ đô và được dự đoán tăng trưởng hơn 15% mỗi năm. Tuy nhiên, việc thu phí này đáng lo ngại khi Bộ Công an quy định rằng chỉ có những công ty thuộc Bộ Công an mới có quyền kinh doanh dịch vụ xác thực điện tử. Hiện nay, Bộ Công an đã cấp quyền kinh doanh dịch vụ xác thực điện tử cho Trung tâm Nghiên cứu ứng dụng dữ liệu dân cư và căn cước. Đây là trung tâm do Bộ Công an thành lập từ khi kêu gọi người dân làm thẻ căn cước gắn chip. Tóm lại là Bộ Công an đang tận dụng việc cung cấp căn cước điện tử để kinh doanh dịch vụ xác thực điện tử và qua đó thu tiền trên chính thông tin cá nhân của bạn. Việc Bộ Công an độc quyền cung cấp dịch vụ xác thực điện tử sẽ dẫn đến cái mối lo ngại tiếp theo. Vấn đề thứ ba, căn cước điện tử có thể được dùng để thu thập thông tin cá nhân. Nếu như căn cước điện tử và dịch vụ xác thực điện tử được ứng dụng rộng rãi thì có thể bạn sẽ không còn quyền riêng tư nữa. Cái việc xác thực danh tính điện tử trong dự thảo nghị định mà chúng tôi mới đề cập không chỉ là cái việc xác thực thông tin cá nhân của bạn mà còn liên quan đến việc thu thập thông tin về tất cả những giao dịch điện tử của bạn và chuyển ngay lập tức những thông tin này đến Bộ Công an. Trước đây, khi sử dụng các dịch vụ yêu cầu xác thực danh tính cá nhân thì những dịch vụ như ngân hàng, khách sạn chỉ chụp lại chứng minh thư nhân dân hoặc căn cước công dân. Thông tin giao dịch của bạn không được chuyển ngay đến Bộ Công an. Nhưng sắp tới đây, nếu bạn sử dụng căn cước điện tử để xác thực danh tính, thông tin giao dịch của bạn sẽ được chuyển ngay đến Bộ Công an. Theo dự thảo về định danh và xác thực điện tử, những thông tin này sẽ được tập hợp, lưu trữ trong hệ thống của Bộ Công an trong khoảng thời gian là 5 năm. Như vậy, Bộ Công an sẽ biết được từng chi tiết trong đời sống riêng tư của bạn và Bộ Công an sẽ hiểu bạn hơn bất kỳ người thân nào của bạn. Giờ đây, rất có thể mỗi lần bạn thuê khách sạn thì những thông tin như thời gian lưu trú cùng với ai, sử dụng dịch vụ gì cũng sẽ được gửi đến Bộ Công an. Hay mỗi lần bạn rút tiền, chuyển tiền từ ngân hàng mà sử dụng tính năng xác thực điện tử thì thông tin về số tiền rút, nơi rút
cũng sẽ được chuyển ngay đến Bộ Công an. Kỳ thực thì căn cước điện tử không phải chỉ có ở Trung Quốc hay Việt Nam. Gần đây, một số quốc gia châu Âu cũng bắt đầu áp dụng ứng dụng này. Thử nghiệm căn cước điện tử. Tuy nhiên, khác với Việt Nam, người dân châu Âu khi sử dụng căn cước điện tử sẽ có toàn quyền kiểm soát thông tin của mình. Họ có thể chọn lưu trữ, chia sẻ hoặc không chia sẻ thông tin nào của mình cho người khác. Việc sử dụng căn cước điện tử là tự nguyện tại châu Âu. Trong khi đó, tại Việt Nam, sử dụng căn cước điện tử rất có thể là yêu cầu bắt buộc và thay thế cho những loại giấy tờ khác. Điều đáng nói là người dân sẽ không có quyền kiểm soát toàn bộ dữ liệu của mình. Bên cạnh đó, chính quyền cũng không giới hạn những lĩnh vực sẽ thu thập thông tin của bạn từ việc sử dụng căn cước điện tử. Có thể nói là Bộ Công an vừa kiếm tiền từ việc xác thực thông tin cá nhân của bạn, vừa liên tục thu thập thông tin cá nhân của bạn. Việc có một lượng dữ liệu lớn như vậy tập trung vào trong tay Bộ Công an sẽ dẫn đến rủi ro về việc đánh cắp dữ liệu và lộ thông tin riêng tư của bạn. Vấn đề thứ tư, căn cước điện tử có thể được dùng để kiểm soát người dân. Bộ Công an không phải là cơ quan duy nhất có quyền truy cập vào những thông tin riêng tư của bạn. Nhiều cơ quan khác của Đảng Cộng sản Việt Nam, Mặt trận Tổ quốc, các tổ chức chính trị xã hội như Đoàn Thanh niên, Hội Liên hiệp Phụ nữ, Công đoàn cũng có quyền truy cập vào dữ liệu cá nhân của bạn. Số lượng cán bộ làm việc cho những tổ chức này có thể lên đến hơn 70.000 người. Bây giờ ta thử hình dung thế này. Trong số hơn 70.000 người có quyền truy cập vào dữ liệu cá nhân của bạn, có người thân của bạn, có bạn bè của bạn, bạn sẽ cảm thấy như thế nào? Hơn thế nữa, điều này góp phần tạo nên nguy cơ lớn hơn về việc đánh cắp và tiết lộ dữ liệu cá nhân của bạn. Bên cạnh đó, bạn cũng có thể sẽ bị quản lý, giám sát nhiều hơn khi những cơ quan này có quyền truy cập vào dữ liệu cá nhân riêng tư của bạn. Bạn có thể xem video đã đăng của Luật Khoa về vai trò kiểm soát người dân của những tổ chức này. Đến thời điểm này thì cái quy trình ban hành căn cước điện tử vẫn đang được Bộ Công an cân nhắc trong dự thảo về định danh và xác thực điện tử. Theo dự thảo này, Bộ Công an một lần nữa sẽ đề nghị bạn đến cơ quan công an để đăng ký căn cước điện tử. Bạn có đồng ý cho Bộ Công an thu thập dữ liệu cá nhân của mình và của gia đình mình hay không? Mời bạn tìm hiểu thêm về vấn đề căn cước trên kênh YouTube của Luật Khoa và website luatkhoi.com. Để nhận các bài viết mới nhất của Luật Khoa qua email, mời bạn đăng ký thành viên miễn phí tại đường link trên màn hình. Xin hẹn gặp lại trong những video kế tiếp.